Ok, on est 6. Ờ, thầy sẽ chờ một phút nữa vì ờ, ngồi trợ lý chưa đến á. Sau đó chúng ta có thể bắt đầu buổi họp nhé. C'est Amandine. Bonjour Amandine. Bonsoir, monsieur. C'est toi aujourd'hui? Euh, oui, c'est moi, l'assistant de cette classe. Elle est prise, donc je vais la remplacer aujourd'hui. D'accord, Ouais. pas de problème. Ok. Oui, merci. Euh, Oui. Euh, Pardon? euh, oui. Oui. Chào các bạn ạ. Thì tối hôm nay tối hôm nay thì chị trợ giảng của lớp mình có một chút việc bận, thế nên cho nên là mình sẽ thay chị ấy một buổi. Cho nên là ok ạ. Thì mình sẽ cố gắng giúp các bạn trợ giảng với các bạn trong buổi học ngày hôm nay. Và mong là chúng ta sẽ có một buổi học thật là thú vị ạ. Oui, merci. D'accord. On va commencer. On peut Ouais. commencer? Ouais. Allons-y. Alors, euh, regardez le graphique. Ça, c'est un graphique. Un graphique. Euh, Est-ce que vous pouvez répondre aux questions 1, 2 et 3? Vous avez 1 minute. Ok, alors, Fonra, de quelle ville ça parle? C'est Paris. Ouais, ça parle de Paris. Très bien, ça parle de Paris. Leyen, euh, qu'est-ce que population veut dire? Population, ni à l'Asie. C'est des habitants. Ouais, c'est les habitants, Ngoizen, les habitants. Ok, très bien. Sonmai, alors là, c'est pour tout le monde. Taka, moi, moi. À votre avis, quelle raison il y a cette diminution? Pourquoi il y a cette diminution? Diminution, c'est sous-zam, hein. Réduction de la fertilité. Tu peux répéter, Sonmai? Dạ. Em nói lại được không? Parce que la fertilité, qui décide. D'accord, ok, je retiens. Ok, et toi, Zoom, qu'est-ce que tu penses?
Monsieur. Oui. Alo ạ. Oui, Zoom. Ờ, ờ, Vẫn là câu 3 đúng không ạ? Voilà. Câu hỏi số 3, ouais. Pourquoi la population diminue? Um, et, et raison du vieillissement de la population. Ah, le vieillissement de la population. Ok, ouais, pourquoi pas? Pourquoi pas? Ok. Et toi, Béatrice? Je pense que la population de Paris migre avec d'autres pays. Tu penses qu'ils vont dans d'autres villes? La population de Paris va dans d'autres villes ou d'autres pays? Oui. Ok, d'accord, ok. Et toi, Coctoine, qu'est-ce que tu penses? Parce que les gens ne naissent pas. Alors, em nói lên được không? Parce que les gens ne naissent pas. D'accord, ok. Eh ben, on va voir ça maintenant. On va essayer de savoir pourquoi la population diminue. Euh, alors, vous allez regarder ce document, Sentalie Online, ok? Không cần đọc, chỉ xem nhá. Và các em mọi người có thể trả lời các câu hỏi số 1 và số 2 nhé. Các bạn hãy đọc qua cái bài text này và trả lời câu hỏi số 1, số 2. Và trong những bạn đọc các bạn có từ mới nào hoặc còn thắc mắc hoặc là chưa hiểu thì lát nữa các bạn có thể hỏi thầy nhé. Ah Alors, Coctoine, est-ce que c'est plutôt une annonce immobilière, un article de journal ou un blog? Pouvez-vous répéter la question? Thầy không nghe rõ. Pouvez-vous répéter la question? Alors, question 1.
Ờ, bạn đã nghe rõ câu hỏi của thầy chưa ạ? Dạ có. Nhưng mà Savit là gì ạ? S'agit có nghĩa là đề cập đến. Oui. Alors, ça, ça s'agit de Paris vers les habitants, les maisons. Không phải, không phải. Em thầy muốn biết tài liệu này là loại gì? Là một thông báo, là một tờ báo, là một blog. Bạn có thể tức là với câu 1 này thì bạn sẽ chọn đáp án A hoặc B hoặc C ấy ạ. Chúng ta có bỏ trên hàng ngang cùng cái hàng ngang với cái câu hỏi ấy ạ. Em sẽ biết. Thầy không nghe rõ, Thầy em nói đáp án. xin lỗi. Em chọn B. C'est B? Ouais, c'est Ah oui. ouais, c'est bien, ouais, c'est bien, c'est B. C'est un article de journal. C'est un article de journal, très bien. Et quel est le sujet today, l'Asie? Les hyènes. C'est les habitants de Paris, pardon. Ouais, les habitants de Paris partent. Les habitants de Paris partent. Ouais, très bien, c'est ça le sujet. Ok, très bien. Ok, super. Alors maintenant, on va faire un peu de vocabulaire ensemble. Alors, est-ce que vous pouvez, alors các em có thể thử đoán nghĩa của từ này. Il n'y a plus de gaz dans ma moto, elle est vide. Các em nghĩ rằng vide nghĩa là gì ạ? Trống rỗng. Ouais, trống rỗng, très bien, trống rỗng, c'est ça. Alors các em nói lại, sao thầy nghĩ vide, Vide. vide, très bien. Ensuite, Jérôme n'habite pas à Paris, il habite en province. Tỉnh. Faut em nói lại được không? Tỉnh ạ. C'est ça, Amandine? Oui, c'est ça. Ở tỉnh lẻ. Ouais. Tỉnh lẻ, hein? Oui. Ok, c'est marrant. Ouais. Alors, est-ce que tu peux leur expliquer qu'en France, toutes les régions qui sont pas à la capitale, on appelle ça la province. Oui. Thì thì cũng là muốn giải thích cho các bạn là ở Pháp thì cái tỉnh mà cái nơi mà không phải thủ đô thì sẽ được gọi là province, cũng giống như Việt Nam thôi. Tỉnh thủ đô và các tỉnh lẻ. Ok, merci. Merci, C'est bon. Amandine. Merci, Amandine. Tỉnh lẻ, ok. Alors, 1, 2, 4, 81, 1969 sont des chiffres ou des nombres. Des chiffres ou des nombres. Nia, vas-y. Số liệu. Ouais, c'est số. Ouais, très bien. Số. Ok. Ok, très bien. Alors, các em nói lại sao thầy đi des chiffres. Les chiffres. Ouais, des chiffres. Des chiffres. Des nombres. Des nombres. Des nombres. Donc,
Ok. L'année dernière, à Saigon, 103 000 bébés sont nés. Cette année, 110 000 bébés sont nés. La natalité à Saigon augmente. Alors, qu'est-ce que c'est la natalité? Et augmenter, c'est quoi? Natality là tỷ lệ sinh ạ. Ouais, c'est ça. Et augmenter? Là tăng ạ. Ouais, tăng lên, tăng. Ouais, très bien. Très bien. Alors, on va juste répéter augmenter. Các em nói lại sau très bien. Augmenter. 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 Ok, très bien. Alors, mon appartement a une surface de 100 mètres carrés. Diện tích. Mặt bằng. Ouais, c'est ça. C'est ça. Alors, các em nói lại sau très surface, une surface. Une Une surface. surface. Ok, très bien. Euh, alors ensuite, il y a alors ça c'est, j'ai pas su comment expliquer, mais je pense que c'est la bonne traduction. Un phénomène, c'est hiento, hiento. Un phénomène. Un phénomène. Un phénomène. Un phénomène. Ouais, très bien, très bien. Euh, Thomas n'a pas de voiture. Cela complique sa vie. Il ne peut pas trouver de travail. Il doit prendre le bus pour faire ses courses. Complique là, phức tạp ạ. Ouais, c'est la mfuktapa. La mfuktapa. Compliqué, c'est de la mfuktapa. Compliqué, c'est un verbe. La modongto. Ok? Alors, các em nói lại đi. Compliqué. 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 Compliqué, très bien. Ok. Ensuite, alors, Thomas cherche un appartement à Paris, mais les propriétaires demandent souvent une caution, déposite de 1 000 euros. Ça limite ses possibilités de trouver un appartement. Alors, est-ce que Thomas pourrait trouver un appartement, Béatrice? Euh, euh, non. Oui, oui, il pourrait trouver un appartement. Il pourrait trouver un appartement. Mais est-ce que c'est facile pour Thomas de trouver un appartement, Swan? Non. Non, c'est pas facile. Alors, comment t'expliquerais limiter les possibilités, Amandine? Les possibilités, c'est ça. Ouais, limiter les possibilités. Ouais, limiter les possibilités có nghĩa là hạn chế những khả năng xảy ra. Thì limiter chúng ta có nghĩa là hạn chế, giới hạn. Còn possibility có nghĩa là khả năng. Khả năng. Ouais. Ok, merci Amandine. Merci, merci. Paris est situé en région Île-de-France. Île-de-France. Alors, est-ce que l'Île-de-France, c'est la région de Paris? Les
Alors, région, Bạn Lê Hiền có nghe rõ thầy hỏi không ạ? région là vùng. Vùng Ờ, là Île-de-France, la vùng. ten vùng, quoi, Paris. Quoi, Paris, ok? Vâng ạ. Ok. Île-de-France. Euh, alors, maintenant, vous allez lire l'article une première fois et répondre aux questions compréhension générale 1, 2, 3, d'accord? Ah oui. Ok, alors, Fong, Fong, ah, oh, il y a du monde qui est parti là. Euh, où partent les habitants qui quittent Paris? In part en banlieue ou en province. Ouais, ils partent en banlieue, ouais, oh, ou alors en province, boum, ok, Tingley, Haka. Ok, très bien. Les hyènes. Question 2. Quelles sont les 3 raisons qui font que Paris perd sa population? C'est la latin.
natalité, l'envoyé, concert, les locations touristiques. Ouais, très bien. Très bien, très bien. Euh, Quand est-ce que la population de Paris va augmenter à nouveau? Béatrice? euh, Tu sais pas? en, euh, en 2025. Ouais, en 2025, très bien. En 2025. Ouais, très bien, très bien. Ok. Alors maintenant, vous allez relire le texte et vous allez répondre aux questions compréhension détaillée, ok? Sora et compréhension détaillée, d'accord? Có phải là nó trong 5 phút nhé.
Ok, alors, vous avez fini? Oui, j'ai fini. Ok, super. Alors, Cocteau, combien d'habitants perd Paris tous les ans? 12 000 habitants. Euh, ouais, 12 000. 12 000 habitants. 12 000 habitants, très bien. Euh, ensuite, Fonra, combien d'habitants il y avait à Paris en 2020? Ờ, c'est plus C'est plus de 1000 billions. T'es sûr? Alors, je vais donner la réponse. Euh, en 2020, à Paris, il y avait 2 190 327 habitants. 2 190 327 habitants. Donc, en gros, 2 millions, quoi. 2 millions d'habitants. Euh, les hyènes. Où est-ce que la population augmente? C'est con croissant. Non, alors, dans où, question 3, question 3. Où est-ce que la population augmente? Où? C'est la population augmente en Île-de-France. Ouais, en Île-de-France, très bien. La population augmente en Île-de-France. Très bien, très bien. Ok, super, les hyènes. Question 4, Béatrice. À quel âge les femmes font-elles des enfants en général? 33 ans. Ouais, à 33 ans. À 33 ans, très bien. Euh, tiens, quelle est la conséquence de la diminution de la natalité, Swan Mai? Euh, de classe des écoles qui fait mon
Ouais, très bien. Des classes et des écoles qui ferment. Des classes et des écoles qui ferment. Très bien. Euh, Pourquoi le prix des loyers augmente sur le marché de l'immobilier? Kwok-Toan? Parce qu'il y a plus d'acheteurs que vendeurs. Ouais, parce qu'il y a plus d'acheteurs que de vendeurs. Très bien. Il y a plus d'acheteurs que de vendeurs. Ok, super. Euh, Qu'est-ce que c'est Airbnb? Phùng Hà. Em không hiểu câu hỏi. Euh, Câu hỏi số 7 á. Airbnb là Monsieur, gì? elle ne comprend pas la question. Airbnb là gì à? Je suis désolée, mais je ne sais pas. D'accord, c'est pas grave, c'est pas grave. Lê Hiền, có Bạn biết đã không? hiểu câu hỏi chưa Có ạ? biết Nghĩa Airbnb là không? Euh, les plateformes de location de risque Ouais, c'est ça, c'est compliquent très bien. aussi le Ouais, marché. c'est c'est ça, c'est une plate. Alors Airbnb, c'est une plateforme ou un site internet de location touristique. Est-ce que tu vois ce que c'est Airbnb, Amandine, tu connais ou pas? Airbnb này là chính là một cái site internet, một cái trang web ở trên mạng. Nó giới thiệu về những cái địa điểm du lịch. Ouais, est-ce que en fait Airbnb c'est des gens qui ont des appartements mais ils habitent pas dedans, ils habitent pas dans leurs appartements et en fait au lieu de les louer à des gens qui habitent à Paris, ils les louent à des touristes. Voilà. Oui, c'est bon, monsieur. Ah oui, ils ont tout compris. Ils ont tout compris. Ok. Ok. Alors maintenant on va faire les questions vraies ou faux. Je vais vous laisser 3 minutes pour faire ça. Bafut để làm câu hỏi số 3 đúng hay sai. Ok?
Ok, on va corriger. Alors, les hyènes. Les Parisiens font beaucoup d'enfants à Paris, c'est vrai ou c'est faux? C'est faux. Ouais, c'est faux, très bien. La natalité baisse. Fongra, les familles parisiennes avec un enfant partent souvent en banlieue. C'est vrai. Ouais, c'est vrai, très bien. Non, c'est faux. C'est faux. C'est à partir du deuxième enfant. Souvent, c'est au deuxième enfant qu'ils partent en banlieue. Alors ensuite, Béatrice, il y a beaucoup de locations touristiques dans le centre de Paris. C'est faux. Non, c'est vrai, c'est vrai. C'est vrai, il y a beaucoup de locations touristiques dans le centre de Paris. Swan Mai, parce qu'il y a beaucoup de locations touristiques à Paris, les loyers baissent. C'est vrai ou c'est faux? C'est faux. Ouais, c'est faux, les loyers augmentent. Les loyers augmentent. Ok, très bien. Alors maintenant. Regardez ces phrases issues du texte. Alors, quand les familles parisiennes ont plus d'un enfant, elles cherchent un logement en province pour trouver des surfaces plus grandes. Grande est un adjectif, un adverbe, un nom. Grande, c'est un C'est adjectif, un, tingtu. Adverbe, Adjectif. chongtu. Nom, zangtu. Ouais, Phunha. C'est un adjectif. Ouais, c'est un adjectif. Et plus, c'est A, B ou C? B. Pardon? J'ai pas entendu. Très 홈홈에서. Monsieur, Oui, est-ce que vous m'entendez bien? oui, je t'entends bien, ouais. Oui, oui, je suis désolée, j'ai un problème d'internet dont ma connexion n'est pas stable. Oui. Donc, oui. Ok, mais alors, plus, plus, c'est plutôt A, B ou C? Les c'est B. Courtoine. Courtoine? Ouais, c'est A. C'est A. C'est Run, Nio Run, hein. C'est A, d'accord? Ouais, très bien. Alors ensuite, euh, regardez la phrase suivante. Les Parisiens font moins d'enfants. Alors, enfant, c'est un verbe, un nom ou un adjectif? Non. Ouais, c'est un nom, très bien. Et moins, c'est plutôt A, B ou C? B. Ouais, c'est plutôt B, hein. Idron. Idron. O- Si. ok, très bien. Alors ensuite, ah zut. En banlieue parisienne, les habitants vivent aussi bien qu'à Paris. Est-ce que c'est un verbe, un adverbe ou un nom? Bien. C'est un verbe, un adverbe ou un nom? C'est adverbe. Ouais, c'est un adverbe, très bien. Et aussi, c'est plutôt A, B ou C?
Chữ B. Alors, c'est plutôt C. Aussi, c'est plutôt C. D'accord? Euh, ok, alors je passe à la suite. Alors, le comparatif. Alors, le comparatif, c'est 105. 105. Euh, alors, avec les adjectifs, veuille to, et les adverbes, chang to, on utilise plus, moins ou aussi que pour comparer. Je suis plus grand que toi. Mes collègues finissent le travail aussi tard que moi. Tu peux expliquer, Amandine, s'il te plaît? Ui, thì trong tiếng Pháp chúng ta sẽ có những cái câu so sánh. Giống như tiếng Anh ấy, thì chúng ta có so sánh hơn, so sánh bằng và so sánh kém. Cũng có cái loại so sánh nhất nữa. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ chắc là mình sẽ học cái so sánh hơn bằng và kém trước. Thì với so sánh hơn bằng và kém thì chúng ta sẽ có sử dụng cái tính từ và trạng từ, và người ta sẽ sử dụng là ba cái trạng từ là plus, moins và aussi, để, và đương nhiên mình sẽ cộng với cái từ dẫn là cơ nữa nhé, và có nghĩa là plus nghĩa là hơn, moins là kém và aussi là bằng. Thì đầu tiên là chúng ta có cái cấu trúc cái câu so sánh mà cộng với tính từ hoặc là trạng từ, các bạn có thấy không ạ? Thì ở trong hai câu ví dụ này, đây là cái dạng đầu tiên là cái dạng so sánh hơn, thì có thấy cái từ plus kiểu nghĩa là hơn, là tôi cao hơn bạn. Thì sau plus chúng ta có thể cộng với plus moins hoặc là oxy, thì chúng ta có thể cộng với tính từ. Thì và cộng với cơ thì nó có nghĩa là đấy, so sánh hơn, bằng hoặc kém. Tính từ hoặc là trạng từ các bạn nhé. Đấy, các bạn có thể thấy là plus grand có nghĩa là cao hơn này, aussi tard là cũng muộn như tôi. Đó, đồng nghiệp của tôi hoàn thành cái công việc cũng muộn giống như tôi vậy đó. Thì sau cái plus moins hoặc oxy chúng ta có thể cộng với adjective là tính từ hoặc là adverb hoặc là trạng, có nghĩa là trạng từ, để chúng ta thể hiện cái sự so sánh. Ok, très bien. Alors, ensuite, le comparatif des verbes. Alors, pour comparer avec des verbes, on utilise plus, moins, autant que après le verbe. Par exemple, Jacques travaille plus que moi, par exemple. Ou même Marie travaille moins. Amandine? Và chúng ta và chúng ta cũng có cái dạng so sánh. Chúng ta sẽ sử dụng các cái động từ và đi kèm sau đó là những cái trạng từ chỉ cái sự so sánh nhé. Lúc nãy là chúng ta có cái dạng trạng từ chỉ so sánh cộng với tính từ hoặc trạng từ cộng với cơ, đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta có cái dạng là động từ cộng với các cái trạng từ so sánh, plus, moins hoặc autant, để thể hiện cái sự so sánh đấy. Thì các bạn lưu ý, thì khi mà chúng ta sử dụng động từ thì cái so sánh bằng á, nó không phải là oxy mà sẽ thành autant, bởi vì nó sẽ thành một cái trạng từ được sử dụng sau cái động từ. Các bạn có thấy không ạ? Thì chúng ta có cái ví dụ đó là Jack làm việc nhiều hơn tôi, thì sau cái động từ travail chúng ta sẽ sử dụng cái trạng từ so sánh và trạng từ so sánh hơn, đó chính là plus. Hoặc là chúng ta có câu là même Marie travaille moins, nhưng mà Marie thì làm việc ít hơn. Nếu mà chúng ta sử dụng autant, sử dụng cái so sánh sau cái trạng từ, thì cái các bạn nhớ nhé, không phải là oxy mà sẽ là autant. Ví dụ như là Jack làm việc bằng với tôi chẳng hạn, thì chúng ta sẽ có câu là Jack travaille autant que moi, chứ không phải là oxy que moi các bạn nhé. Các bạn chú ý cái chỗ đấy cho mình một tí nhé. Thì đấy là một cái sự khác biệt giữa cái việc là dùng câu so sánh khi mà đi sau cái động từ.
Ok, très bien. Alors ensuite, le comparatif des noms. Alors pour comparer des noms, on utilise plus de, moins de, autant de, que. Ok? Par exemple, j'ai plus d'enfants que ma sœur. Les Parisiens font moins d'enfants. Và đối với cái dạng so sánh sau một cái danh từ thì chúng ta sẽ dùng một cái như sau ạ. Các bạn nhớ nhé, khi mà có cấu trúc, khi mà chúng ta sử dụng cái cấu trúc cái câu so sánh, chúng ta phải xem nó là một động từ, tính từ, động từ đi trước, tính từ đi sau, hay là một cái danh từ, một cụm danh từ. Thì ví dụ trong trường hợp này chúng ta có cụm danh từ, chính là khi chúng ta sử dụng cái câu so sánh cái dạng cụm danh từ á, thì chúng ta sẽ đặt cái trạng từ so sánh ở trước danh từ. Chúng ta có là plus moins hoặc autant, đúng không ạ? Thế nhưng mà các bạn phải nhớ là thêm đờ vào, bởi vì là chúng ta có cái cụm danh từ mà là plus d'enfant đấy, như ở trong câu ví dụ chẳng hạn, hoặc là moins d'enfant. Và khi mà chúng ta trong cái câu so sánh này thì chúng ta sẽ bỏ, tức là các bạn nhớ nhé, các bạn thấy không ạ? Bình thường ấy, enfant thì chúng ta sẽ hay có cái giới từ đi trước, đúng không ạ? Có thể là giới từ xác định chẳng hạn, les enfants chẳng hạn. Nhưng mà trong đối câu so sánh, khi mà các bạn chặp cái cụm so sánh, ví dụ như kiểu là plus d'enfants chẳng hạn, thì chúng ta sẽ không hợp plus de les enfants et plus des enfants, đúng không ạ? Thế nhưng mà trong so sánh chúng ta sẽ bỏ cái giới từ đi trước cái danh từ. Và Ok, thành là ok. plus d'enfants. Merci Amandine. Alors, on va faire un exercice maintenant. Il faut transformer les phrases suivantes au comparatif, comme dans l'exemple. Par exemple, Étienne, enfant, Antoine, plus. Étienne a plus d'enfants qu'Antoine. D'accord? Je vous laisse faire ça en 5 minutes.
Alors, vous avez fini? Oui. Ok, super. Alors, Fungha, tu peux faire la première, Robert? Robert se couchait plus tard que Gérard. Ouais, Robert se couche plus tard que Gérard. Très bien, très bien. Léhi, la deuxième? À 27, manger Ouais, ma François famille. mange moins qu'Henri. Alors, je vais taper les réponses. Je vais taper les réponses. Euh, François mange moins qu'Henri. Ah, ok, très bien. Euh, Karine a des bonbons. Mathilde, Béatrice. Karine a des bonbons autant que Mathilde. Alors, du coup, ça porte sur un nom, donc ça va plutôt être Karine a autant de bonbons que Mathilde. OK? Quoique-Toine, le numéro 4, Thomas. Thomas est aussi petit que son père. Alors, je n'ai pas entendu. Très ronda angeza. Euh, Thomas est aussi petit que son père.
Ouais, Thomas est aussi petit que son père. Très bien. Thomas est aussi petit que son père. Ok, très bien. Swan Mai, la mairie. La mairie possède plus de appartements de Paris que Ouais, les très habitants. bien. La mairie possède plus d'appartements à Paris. Ah, je vais y arriver. À Paris que les habitants. Ok, super. Fonga, la 6. Anissa sortit plus souvent que ses autres Ouais, amis. Anissa sort plus souvent que ses autres amis. Ok, très bien. Euh, ensuite, Swanma, la 7. Euh, les autres ont autant de difficultés à se loger que le Chinois. Ouais, les étrangers ont autant de Ils ont difficultés. autant Oui, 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 très bien, très bien. Très bien. Ont autant de difficultés à se loger que les nationaux. Euh, ensuite, les hyènes. Numéro 8, mon fils. mon fils ont plus de bonnes notes que ses camarades. Alors, du coup, plus bon banking fap, vas-y, hein. Như này hai thay đổi á. Em không hiểu lắm ạ. Euh, euh, plus bon quand on taille banking fap không? Lisbon là tốt hơn ạ. Alors, ok, banking fap, chúng tôi không bao giờ nói plus bon hoặc plus bien, Đúng rồi. thì nói Lisbon meilleur, là tốt hơn. meilleur. C'est une exception. Một quy tắc đặc biệt ở tiếng Pháp à? Vậy thì chúng ta có thì trong cái câu so sánh khi mà cái câu của cái từ plus di bông thì mình sẽ hợp lại thành là meilleur, để xem là người ta sẽ không nói là plus bon, mà khi dùng plus với bông thì sẽ hợp lại thành là meilleur. Ouais, très bien. Ok, alors du coup, Fonga, non, pardon, je demande à Béatrice. Béatrice, la 9, Mélanie, chantez bien Philippines. Mélanie chante plus bien que Alors du Philippines. coup, plus bien en français. Non, pardon, j'ai dit une bêtise, j'ai dit une bêtise. Plus bon, c'est meilleur. Et plus bien, c'est mieux. Plus bien, là, mieux. Thay thế. Plus bien, Yeah. với mieux. Có hiểu không? À, này này. Ouais, donc Mélanie chante mieux que Philippines. Mélanie chante mieux que Philippines. Ok. Et enfin, Courtoine.
Yolande mérite de gagner la compétition, Irène moins. Yolande méritait moins de gagner la compétition que Irène. Ouais, Yolande mérite moins de gagner la compétition que Irène. Très bien. Très bien, très bien. Alors ensuite, on va écouter un enregistrement et vous allez Oui, répondre. attends, Hein? monsieur, Oui. attends. Ils ont tout compris ouais, le comparatif. Attends un peu. Các bạn đã thì mình vừa làm qua cái phần câu so sánh đúng không ạ? Thì trong cái phần câu so sánh đấy có chỗ nào các bạn chưa hiểu và đang còn thắc mắc, các bạn có thể đặt câu hỏi luôn cho mình và thầy nhé. Chúng ta có thể giải đáp cho nó thật kỹ vì nó cũng cái câu so sánh nó cũng hơi dễ gây nhầm lẫn một chút. Với so sánh động từ thì là mình bỏ cái so sánh flu auton với cả moi ra đằng trước hay đằng sau động từ ấy. Chị nghe gì không ạ? Mình nghe rồi, bạn cứ nói đi ạ. Khi mà so sánh với cả là động từ ấy, thì là mình bỏ ra đằng trước động từ hay đằng sau động từ? Bạn Quốc Tuấn ơi. Alo ạ? Bạn Quốc Tuấn có nghe rõ mình không ạ? Dạ có. Em muốn hỏi là khi mà so sánh ở động từ thì mình sẽ bỏ ra đằng Mọi trước người hay mic đằng mình có sau bị của lag cái... không mọi người? Hình như mic chị bị lag ạ. Je peux continuer ou... Mạng mình hơi yếu, mình nghe nó bị lag ấy. Bạn một tí nhé. Pardon, mon internet n'est pas. Ouais, ma connexion n'est pas bonne. Je peux continuer ou pas? Ouais, je veux continuer, s'il vous plaît. Ouais. Ok, très bien. Alors, ouais, oui. Ah oui, je veux continuer à leur expliquer un peu, s'il vous plaît. Ah oui, vas-y, vas-y, vas-y. Oui. Bạn bây giờ lúc nãy mình có một chút trục trặc về mạng ấy, nên mà mong các bạn thông cảm. Thế thì bạn Quốc Tuấn có thể nhắc lại cái câu hỏi của bạn cho mình được không ạ? Em muốn hỏi là ở trong cái so sánh động từ ấy, thì mình phải bỏ cái động từ cái so sánh ra đằng trước hay là đằng sau của cái động từ? Tức là trong cái câu hỏi mình đi gặp động từ nhá, thì mình cái cấu trúc nó sẽ là động từ cộng với cái trạng từ so sánh. Đúng không? Ý các bạn là có phải như vậy không ạ? Dạ vâng, đúng ạ. Dạ đúng ạ. Đó. Đúng ạ. Thì cái chú ý ở đây chúng ta nhận như vậy, tức là trong cái câu so sánh mà có động từ thì chúng ta sẽ bỏ cái động từ trước này, xong sẽ cộng với cái trạng từ so sánh là plus, moins hoặc là autant. Đó.
Ok ạ. Các bạn còn có câu hỏi gì nữa không ạ? Vậy. Chắc là mọi người cũng đã khá là rõ phần này. Thực ra nó không khó đâu, nó chỉ kiểu là mình sẽ áp dụng công thức thôi ấy. Thì có một số những cái lúc nãy thầy có cần các bạn chú ý, đó là khi mà plus thì bông ấy thì mình sẽ hợp thành là plus bông hoặc là plus bon thì sẽ thành là meilleur. Plus bien sẽ là mieux. Có một cái nữa là có một cái nữa là cái primaire, có nghĩa là pire. Chỉ có một số những cái cụm chúng ta khi mà chặp lại thì chúng ta cần phải lưu ý, bởi vì là trong tiếng Pháp người ta không dùng cái kiểu như vậy, plus bon hoặc plus bien thì người ta sẽ chặp lại và thay thế bằng meilleur, mieux hoặc là pire. Ouais, c'est bon. Merci. Ok, alors ensuite, il reste 10 minutes, donc je pense qu'on va faire de l'oral, à mon avis. Alors, est-ce que vous avez vécu dans plusieurs endroits? Courtoine? Courtoine? Oui, Est-ce que tu as habité dans plusieurs endroits? oui. Le prix est plus cher de logement. Ok. Et toi, Fongra, est-ce que tu as habité dans plusieurs endroits? Oui. Alors, tu as habité où? J'habite dans la maison de mes compagnons. D'accord. Et l'autre endroit? Oui. Thầy nhắc lại được không ạ? Est-ce que tu peux répéter, s'il vous plaît? Ý thấy là các em đã sống trong một số nơi khác, hay luôn luôn đã ở ờ, chỗ giống nhau, có hiểu không? Hiểu ạ. Alors, si tu as habité dans plusieurs endroits, quels sont les deux endroits où tu as habité? Deux endroits ou deux villes? Ok. Béatrice, Oui. est-ce que tu as habité dans deux endroits ou deux villes différentes déjà? Oui. J'habite dans différents endroits. Par exemple, Visou. Euh, j'ai
je vais de location. C'est Ok, ok. chỗ thuê nhà. Ờ, dạ em nói lại được không? Euh, oui, oui. Un moment, s'il vous plaît. Ok. J'ai loué une place de Bon, alors, attendez. Moi, par exemple, ví dụ thầy đã sống ở Hà Nội và Sài Gòn, ok? Và có câu hỏi của thầy là các em đã sống ở chỗ khác chưa? Je sais pas comment traduire, Amandine. C'est quel mot, monsieur? Je sais pas trop Monsieur? comment traduire. Ouais. Ouais, mais c'est quel mot? Non, mais est-ce qu'ils ont déjà habité dans plusieurs villes ou plusieurs endroits différents? Ouais. Thì ý thầy muốn hỏi là các bạn đã sống đã từng sống ở trong ở nhiều nhiều thành phố hoặc là nhiều nơi khác nhau chưa? Oui. Par exemple, les hyènes. Oui. Alors, tu as habité où? Maintenant, je habite en Hà Nội. Tu as habité à Hanoï et l'autre endroit, chỗ khác là gì? Bạn và thầy muốn hỏi là ngoài Hà Nội ra thì bạn có sống ở thành phố khác nào khác không ạ? Có. Avant, je habitais en Hà Long. D'accord. Et alors, est-ce que tu peux comparer, par exemple, euh, deux aspects dans les deux villes? Par exemple, le prix du logement ou le silence, le bruit, les transports, si la vie est agréable, les loisirs. Est-ce que tu peux comparer? Và bạn có thể so sánh giữa hai thành phố được không ạ? Bởi vì về cái phương diện là cái giá cả thuê nhà chẳng hạn, hoặc là về không khí, về cái môi trường, cái cách di chuyển, cái đi lại, hoặc là cuộc sống nó như thế nào giữa hai cái thành phố này. Oui. Le prix le prix à Hà Nội est en moins oui que Hà Long. D'accord, ok, bah très bien, voilà, très bien, ok. Et toi, Fongha? Oui.
Allô? Oui. Est-ce que tu peux comparer deux endroits où tu as habité? Em có thể so sánh hai chỗ em đã sống. Ờ, vì Bắc Ninh ừm, ừm, Bắc Ninh meilleur que Bắc Giang. D'accord. Alors, pourquoi? Pourquoi? Parce que j'aime parce que Bắc Ninh est plus silent. Parce que Nîmes est plus silencieux que Baxang? Oui, oui. Ok, d'accord, très bien. Ok, ensuite Xuân Mai. Xuân Mai, est-ce que tu peux comparer deux endroits où tu as habité? Oui, je vis dans une autre province parce que j'étudie ici maintenant. D'accord. Le prix du logement est cher parce que j'habite dans le centre-ville. Mais il y a manger et mon logement est plus silencieux que un autre. Ok, d'accord. Ok, très bien, super. Quoc Toine, à toi. Je vis seulement à Hà Nội. Alors, je ne, je ne rien pour dire. Ok, ok. Béatrice? Euh, je- j'habite deux en trois. Euh, un, c'est chez moi et en seconde. D'accord. Et, euh, et maintenant, j'habite à Sydney, en Australie. Euh, la, D'accord. la prix ici est, est plus, est plus cher que chez moi. Et, Ok, donc les prix à Sydney sont plus chers qu'à Saigon? ouais. D'accord, ok, super. Ok, très bien.
Ok, bah on va arrêter là. Bây giờ chúng ta có thể kết thúc buổi họp nhé. Thầy sẽ gặp các em tuần sau nhé. Oui, và Monsieur. merci beaucoup, monsieur. Merci. Au revoir. Au revoir, au revoir, Merci, monsieur. Merci. Bonne nuit. Bonne nuit, mon chien. au revoir.